Hãy tưởng tượng bạn có thể di chuyển đồ vật chỉ bằng suy nghĩ, nghe giống như một cảnh trong phim thần thoại hoặc khoa học viễn tưởng. Tuy nhiên thực tế có tồn tại hiện tượng này. Nó được gọi là telekinesis. Di chuyển đồ vật bằng suy nghĩ là khả năng di chuyển hoặc tác động đến vật thể mà không cần bất kỳ tương tác vật lý nào. Xuyên suốt lịch sử hàng ngàn năm của nhân loại, telekinesis vẫn là một chủ đề gây tranh cãi trong giới khoa học. Gần đây, một số người tuyên bố có thể sử dụng telekinesis để làm vật thể bay lên hoặc làm biến dạng chúng. Điều này đã làm nảy sinh nhiều trò lừa bịp, cũng như các cuộc điều tra khoa học nghiêm túc về hiện tượng này. Tại đây, chúng ta thử nhìn nhận vấn đề này ở góc độ khoa học. Từ xa xưa, những truyền thuyết về telekinesis xuất hiện khắp nơi trên thế giới. Ở Trung Quốc, nhân vật truyền thuyết di chuyển đồ vật bằng ý nghĩ được biết đến nhiều nhất là Hòa thượng Tế Công. Ông đã dùng siêu năng lực của mình để chuyển gỗ từ núi Nga Mi về chùa Tín Từ ở Hàng Châu. Tế Công sinh vào những năm đầu thời Nam Tống ở thế kỷ 12, pháp danh là Đạo Tế. Năm 18 tuổi, cha mẹ ông qua đời. Ông xuất gia quy y vào chùa Linh Ẩn ở Hàng Châu. Ông khá thành thạo về y học, chữa trị cho nhiều người nghèo khó và dùng siêu năng lực của mình để cứu sống nhiều người lúc nguy nan, nên nhân gian tôn kính ông là Phật sống Tế Công. Theo truyền thuyết, ông là La Hán trần thế của Thuần Long. Tế Công trở thành một vị tiên nổi bật của Phật giáo và đạo giáo thời ấy. Tuy nhiên, vì ông lôi thôi lết thết, điên khùng khùng, có hành vi không theo chuẩn mực của nhà chùa, nên người ta gọi ông là Hòa thượng Tế Điên. Sau khi sư phụ của ông ở chùa Linh Ẩn qua đời, ông buộc phải chuyển đến chùa Tín Từ. Có lần hỏa hoạn đã thiêu rụi chính điện của chùa Tín Từ. Vị trụ trì đã nhờ ông lấy gỗ lớn về chùa để khôi phục lại chính điện. Ông đã từng dùng thần thông vận chuyển những cây gỗ lớn tại núi Nga Mi, tỉnh Từ Xuyên, cách Hàng Châu hơn 1.500 km về để tu sửa. Từng khúc gỗ như có một lực vô hình kéo bay lên khỏi giếng ở trong chùa. Cuối cùng, khi vị hòa thượng chịu trách nhiệm đếm gỗ đột nhiên nói: đủ rồi. Tế Công liền cho dừng lại và cây gỗ cuối cùng đã không được kéo bay lên và nằm lại trong giếng. Khúc gỗ ở trong giếng không được chuyển lên vẫn còn nguyên cho đến nay. Người đời sau thấy vậy để xây một cái mái đình ở phía trên và tôn xưng giếng này là giếng Tĩnh Tâm hoặc giếng Thần Vận. Di chuyển vật thể bằng ý nghĩ đã tạo cảm hứng cho rất nhiều phim điện ảnh.
Ở đây chúng ta thấy cậu bé đã làm cho chiếc xe bay cao lên để tránh khỏi tai nạn hoặc trừng phạt anh chàng này. Hiện nay, khả năng di chuyển đồ vật bằng ý nghĩ thường được liên hệ với vật lý lượng tử. Tuy nhiên, những nghiên cứu cho thấy năng lượng của tư duy con người rất yếu, không thể di chuyển những đồ vật lớn hoặc làm biến dạng chúng. Với khoa học hiện nay, để thực hiện di chuyển những vật thể lớn bằng ý nghĩ phải thông qua công nghệ giao tiếp giữa bộ não người với máy tính, rồi từ máy tính kết nối để điều khiển mấy công cụ bên ngoài. Khi con người suy nghĩ muốn làm việc gì, thông tin từ bộ não phát ra dụi tín hiệu, truyền đến máy tính để mã hóa và điều khiển bộ máy tính ở bên ngoài. Như chúng ta thấy các bộ phận robot giúp người tàn tật hoặc tinh tế hơn trong một cảnh phim khoa học viễn tưởng Iron Man. Thế giới của chúng ta được tạo thành từ năng lượng. Mọi thứ chúng ta nhìn thấy, cảm nhận hoặc chạm vào đều bao gồm các tần số rung động khác nhau. Khái niệm về trường năng lượng còn được gọi là hào quang, luân xa. Hoặc khi ý nghĩ di chuyển các vật thể kết nối được với trường năng lượng thì sẽ điều khiển được nguồn năng lượng này để thực hiện theo ý nghĩ của mình. Trường năng lượng càng lớn thì có thể di chuyển các vật lớn. Có thể so sánh điều này với sự hoạt động của bộ giao tiếp não người máy tính. Sự kết nối ý nghĩ với trường năng lượng được hiểu tương tự như bộ phận giao tiếp não người máy tính, còn trường năng lượng chính là mấy công cụ để thực hiện chức năng. Nên có thể nói chính xác là trường năng lượng thực hiện di chuyển vật thể chứ không phải ý nghĩ di chuyển vật thể. Mỗi người chúng ta sinh ra đều có một trường năng lượng quanh cơ thể, nhưng rất nhỏ. Chỉ khi thông qua tu luyện thì mới có được trường năng lượng to lớn. Nhận thức khả năng di chuyển đồ vật bằng ý nghĩ tương tự như giao tiếp não người với máy tính để điều khiển máy móc đã cung cấp cho chúng ta cái nhìn xác thực về mối quan hệ, các kết nối giữa tâm trí và cơ thể của chúng ta, đồng thời thúc đẩy việc xem xét sâu hơn về những gì nằm ngoài khoa học thực nghiệm. Khoa học thực nghiệm chỉ có thể đo lường hiện tượng, còn tu luyện thì có thể chạm đến, tiếp xúc đến sự thật. Điều này nhắc nhở chúng ta rằng chúng ta vẫn chưa khám phá được nhiều điều về chính bản thân mình và vũ trụ. Phải thừa nhận rằng là mọi thứ đều có thể, bởi vì khoa học chưa bao giờ chứng minh được điều gì trong lĩnh vực này.